Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 7, sau khi cuộc chiến kết thúc, Lý Diệu đã thành công lấy đi thẻ bài từ tay đối thủ và chính thức được đi tới đảo Ma Dao. Và rất nhanh, thời gian trôi qua, ngày hôm sau, Lý Diệu đã cùng những bạn học đi lên phi thuyền đi tới đảo Ma Dao. Lúc này đây, ở trên phi thuyền, đang trong lúc Lý Diệu nhìn ngắm phong cảnh nơi này, ở phía xa, Trịnh Đông Minh đã đi tới ngỏ ý làm quen. Thế nhưng, Lý Diệu lúc này vẫn chưa có hảo cảm với người này, bởi vậy cậu ấy vẫn có chút giữ khoảng cách. Và cũng trong lúc Lý Diệu đi tham quan nơi này một chút, ở phía xa, một nữ tử xuất hiện như một vị thần đã khiến tất cả phải trầm trồ. Chứng kiến chuyện này, Lý Diệu vô cùng ngạc nhiên. Quả nhiên, cậu nhóc ấy cũng khá bất ngờ về cô nàng nóng bỏng kia. Tuy vậy, sau một chút ngơ ngác, cậu ấy đã được Trịnh Đông Minh kéo đi vào bên trong và liên tục trò chuyện. Thời gian trôi qua, phi thuyền cuối cùng cũng đi tới được đích đến. Trước mắt mọi người chính là một chiếc phi thuyền khổng lồ, nơi mọi người sẽ ở đó. Chứng kiến cảnh tượng trước mắt, tất cả mọi người không khỏi trầm trồ. Và rồi rất nhanh, khi phi thuyền đáp xuống, mọi người cũng bắt đầu di chuyển. Lúc này đây, Trịnh Đông Minh vẫn không ngừng lôi kéo Lý Diệu, bởi vậy cậu bạn này vẫn bám theo sát bên anh bạn của chúng ta. Không chỉ vậy, cậu ta còn chỉ cho Lý Diệu khá nhiều điều về thế giới tu chân. Và cũng trong lúc hai người trò chuyện, thông báo trao đổi hai chiều của chiến trường liên cấp cũng chuẩn bị bắt đầu. Bởi vậy, mọi người phải mau chóng tập hợp ở phòng triển lãm. Và rất nhanh, Lý Diệu cùng với Trịnh Đông Minh đã đi tới đó. Lúc này, ngay sau khi đi vào bên trong sảnh lớn, nhìn mọi thứ xung quanh, Lý Diệu vô cùng phấn khích. Ở bên cạnh, Trịnh Đông Minh cũng không quên giới thiệu cho cậu ấy tất cả về nơi này. Tiếp theo, Trịnh Đông Minh cũng nói cho Lý Diệu biết một vài thứ về thế giới hiện đại và tùy theo năng lực, bọn họ được chia ra làm 6 loại, ví dụ như quản lý, nghiên cứu, sáng tạo, nghệ thuật, vân vân. Cuối cùng, khi nghe Trịnh Đông Minh nói xong, Lý Diệu vô cùng bất ngờ. Cậu ấy cũng không thể tin được thế giới hiện đại lại huyền diệu đến thế. Sau đó, hai người tiếp tục đi tới tham quan 9 học viện đào tạo ở tại đây. Và sau khi đi tới học viện Yêu Đao, khi nhìn thấy hình ảnh Bành Hải ở trên màn hình mô phỏng, Lý Diệu vô cùng hào hứng. Nhìn thần tượng của mình trước mắt, Lý Diệu quyết định, lần này có lẽ mình sẽ theo học tại học viện này. Ở bên cạnh, Trịnh Đông Minh như đọc được suy nghĩ, cậu ta nói với Lý Diệu, nếu như cậu ấy đồng ý ghép đội cùng với hắn ta sẽ có cách giúp cho đồng đội của mình trở nên mạnh hơn. Thậm chí, sức mạnh ấy ngay cả Lý Diệu cũng không thể ngờ tới. Nghe xong, Lý Diệu cũng có chút động lòng, thế nhưng cuối cùng, cậu ấy vẫn chưa đồng ý làm đồng đội cùng với Trịnh Đông Minh. Tiếp theo, khi hai người đi tới đại quan chiến viện, và ngay khi đi vào, Lý Diệu đột nhiên bị một luồng trọng lực đè ép xuống. Điều này làm cậu ấy gần như ngã gục, thân thể thậm chí còn bị hút vào một bức tường bên trong đó. Và chuyện này đã xảy ra ngay khi thân thể Lý Diệu bị dính vào bức tường kia, thì ở phía xa, cô gái nóng bỏng trong chiếc áo đỏ đã đi tới. Ngay lập tức, cô ấy liền tiến lại gần Lý Diệu, sau đó nắm bóp qua người cậu ấy. Điều này làm Lý Diệu vô cùng sợ hãi. Thế nhưng, cô gái kia cũng không làm gì hơn, chỉ khen Lý Diệu có body khá tốt mà thôi. Sau đó, cô gái kia cũng giới thiệu cho cậu ấy biết mình tên là Đinh Linh Đang, hoặc cũng có thể gọi là Tiểu Linh cũng được. Tiếp theo, cô gái ấy cũng nói bên luyện thể giả của mình đang thiếu người, bởi vậy người có tố chất tốt như Lý Diệu rất đáng để theo học. Thế nhưng đáng tiếc, Lý Diệu lúc này lại muốn theo học luyện khí sư, bởi vậy điều này đã làm cho cô gái kia vô cùng phẫn nộ. Tuy vậy, nàng cũng không bắt Lý Diệu phải nghe theo mà để cậu nhóc kia rời đi. Trước khi đi, cô ấy chỉ nói với Lý Diệu một câu, nói hắn cứ suy nghĩ thật kỹ, trong 9 viện đào tạo ở nơi này, chỉ có nơi đây là bồi dưỡng chiến sĩ mà thôi. Điều này làm Lý Diệu có chút bất ngờ, thế nhưng cậu ấy vẫn không quay lại mà liền rời đi. Còn cô gái kia nhìn theo bóng dáng Lý Diệu, ánh mắt của cô ấy sáng lên, trong miệng cũng lẩm bẩm nói, chờ xem, cậu cường tráng như vậy, trời sinh chính là thuộc về đại quan chiến viện chúng tôi. Tôi, Đinh Linh Đang, nhất định bắt lấy cậu. Đến đây thì hết tập 8 Tinh vực 4 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.